May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. Rưỡi lên xuân về trên khắp mọi miền núi sông, lắng lặng nghe, lắng lặng nghe tiếng chuông huyền diệu tâm. Cái chuyện hiểu và thương nó là cái năng lượng có thiệt, chứ không phải là lý thuyết. Khi ta nhìn người sư anh, người sư em hay là người sư chị, người ta có thể nhìn bằng con mắt chấp nhận và thương yêu. Ngày xưa ta không có nhìn được như vậy. Ta thấy được những cái nỗi khổ, những cái niềm đau, những cái khó khăn của người đó. Và khi thấy được như vậy rồi thì trong tâm ta không còn sân hận, không còn muốn trừng phạt, không còn muốn trả thù nữa, mà tâm ta muốn ôm lấy cái người đó để giúp cho người đó bớt khổ. Và bắt đầu ta thấy được người đó là chính ta. Thì cái đó là chất hiểu và chất thương, nó đã có mặt trong từng tế bào của cơ thể. Và khi mà tu học mình phải quán chiếu, mình phải thấy được mình đã đi tới đâu trên con đường thực hiện cái lý tưởng hiểu và thương. Mình là con của Bụt, mình là con trai của Bụt, mình là con gái của Bụt. Năm 2025, tròn 60 năm, Trường Thanh niên Phụng sự Xã hội được thành lập. Một khóa tu hiệp kỵ, kỷ niệm 60 năm, Trường Thanh niên Phụng sự Xã hội vừa được tổ chức tại Chùa Pháp Vân với chủ đề Nẻo về tiếp nối đường đi. Chúng tôi đến tham dự và chứng kiến những thế hệ tiếp nối con đường đẹp, con đường của những chiến binh tâm linh với tâm phụng sự xã hội, tâm hiểu và thương tràn đầy. Con đường của dòng tu tiếp hiện, nhập thế của Thiền sư Thích Nhất Hạnh. Tháng 12 năm 1963, Thiền sư Thích Nhất Hạnh bay từ Mỹ, ghé qua Paris, thuyết pháp một buổi vào ngày 16 tháng 12 trước khi lên máy bay về Sài Gòn, Việt Nam, với nhiều đau thương chồng chất trong lòng của một nhà tu trẻ. Bài thơ của Thầy Nhất Hạnh sáng tác vào thời điểm đó đã lấy không ít nước mắt của người Sài Gòn. Đừng biến mảnh vườn xanh xưa thành mồi ngon lửa dữ. Những đêm bên ước mẹ nằm, bên ráo con lăn, từng miếng cơm nhai, từng bầu sữa cạn. Bao nhiêu ngày, bao nhiêu tháng, bao nhiêu năm, lo lắng cho con, nên hình nên vóc. Sáng nay, một viên đạn đồng làm anh ngã gục. Một viên đạn đồng ghim vào giữa tim, thân em lăn lóc. Mẹ sống làm sao được nữa con ơi, chị sống làm sao được nữa em ơi. Thương đau chừng nào vơi, bên cạnh đĩa dầu hao xóm cũ. Anh nhân danh ai, em nhân danh ai. Ôi, hãy trở về quỳ sám hối dưới đôi chân mẹ.
Đừng biến mảnh vườn xanh xưa thành mồi ngon lửa dữ. Gió cuồng tàn bạo tha phương. Ngực tôi đây, anh bắn đi. Mạch máu của mẹ truyền cho đây, anh cắt đi, để mà xây dựng nên lâu đài anh mơ ước. Khi vừa về tới Việt Nam, Thiền sư Thích Nhất Hạnh đã đi gặp nhiều thành phần dân tộc trong giới tri thức, giới bình dân, giới không Phật giáo và lắng nghe tiếng nói của giới tăng ni trẻ. Sau nhiều ngày thiền quán, Thầy Nhất Hạnh đã trình lên Giáo hội Phật giáo Thống nhất 3 điều thỉnh nguyện, xin giáo hội cố gắng thực hiện để giữ lại niềm tin cho toàn dân. Điều thứ nhất, Giáo hội Phật giáo Thống nhất nên đứng lên kêu gọi anh em miền Nam và miền Bắc Việt Nam ngồi lại với nhau, tìm giải pháp chung để chấm dứt chiến tranh cốt nhục tương tàn. Điều thứ hai là giáo hội xây dựng gấp viện cao đẳng Phật học để xây dựng lớp trí thức mới, có tu, có học, rành mạch những điều Phật dạy, hầu hướng dẫn đất nước đi về hướng đại trí đại bi, khoan dung và biết lắng nghe tiếng nói của toàn dân. Điều thứ ba là giáo hội thành lập ngay một trung tâm đào tạo tác viên xã hội, đi về nông thôn, chăm sóc cho đại đa số quần chúng nghèo, thiếu ăn, thiếu học và thiếu cách tổ chức, tức là xây dựng cơ cấu hạ tầng xã hội cho công bằng, căn cứ trên những điều Phật dạy. Và những vị lãnh đạo giáo hội thời đó chỉ ủng hộ cho Thầy Nhất Hạnh điều thứ hai là lập viện cao đẳng Phật học. Điều thứ nhất, quý vị lãnh đạo giáo hội lúc bấy giờ buông một câu rằng: ông thầy tu chỉ làm việc thầy tu là kêu gọi ngưng chém giết, còn chuyện ngưng chiến là do hai bên lâm chiến lo. Điều thứ ba, quý thầy lớn cũng bảo Thầy Nhất Hạnh rằng Phật giáo làm sao mà làm cách mạng xã hội được. Quý thầy còn nói thêm rằng: Thầy Nhất Hạnh thì làm thơ hay lắm, nhưng quá lý tưởng. Đừng nói chuyện cách mạng, không thể thành được đâu. Lúc đó, Thầy Nhất Hạnh chỉ im lặng. Nhưng rồi, thầy dạy chúng tôi rằng mình cứ tự thắp đuốc lên mà đi thôi. Tổ tiên ta ngày xưa chỉ có tấm lòng thương dân, thương nhân loại mà dựng quốc, giữ nước, xây dần từng nấc thang đạo đức và văn hóa dân tộc. Ta cũng cứ thế mà làm. Chúng ta cứ y theo lời Phật dạy. Chúng ta tự thắp đuốc lên mà đi. Ngày 5 tháng 6 năm 1965, tại Viện Đại học Vạn Hạnh, thầy thuyết trình về cương lĩnh và chương trình thực hiện cuộc cách mạng xã hội bất bạo động bằng con đường thanh niên phụng sự xã hội. Hướng đi của trường là xây dựng nên một tổ chức hoạt động xã hội chính quy, gắn liền với quần chúng nhân dân, trung lập về chính trị, một nơi đào luyện cho những người trẻ những kỹ năng thực tế và giúp họ có tinh thần vững vàng để có thể đi về những làng mạc nghèo khổ bị bom đạn của chiến tranh tàn phá, giúp dân xây dựng trường học, bệnh xá, làm nhà ở cho những người vô gia cư và tổ chức những hợp tác xã nông nghiệp. Chương trình đặt trọng tâm vào sự phát triển cộng đồng nông thôn, vốn là vấn đề cơ bản của xã hội Việt Nam thời đó. Nhưng ngay những ngày đầu năm về tới Việt Nam, giữa tháng 12 năm 1963, Thầy Nhất Hạnh đã cho một số anh chị em trong ban xã hội của đoàn sinh viên Phật tử đi điều nghiên một số thí điểm để làm làng tình thương, thí nghiệm gọi là làng Hoa Tiêu. Làng tình thương chính là tiền thân của trường thanh niên phụng sự xã hội. Trường thanh niên phụng sự xã hội chính là tiền thân của các trung tâm tu học của pháp môn làng Mai sau này. Làng tình thương chính là biểu hiện của lý tưởng con đường làm mới đạo Phật của Thiền sư Thích Nhất Hạnh.
Lý tưởng đưa đạo Phật đi vào cuộc đời bằng tình thương và sự hiểu biết, xóa bỏ mọi ranh giới phân biệt, địch ta, thù hận, nhãn mát. Làng tình thương là một trong 3 điều thỉnh cầu của Thiền sư Thích Nhất Hạnh gửi Giáo hội Phật giáo Thống Nhất mà không được ủng hộ. Với ý chí mạnh mẽ của một chiến binh tâm linh, với tinh thần vô úy và phụng sự mạnh mẽ trên con đường hiểu và thương của nhà tu trẻ Thích Nhất Hạnh, giữa năm 1964, những làng tình thương với tên gọi là làng Hoa Tiêu đã ra đời. Làng tình thương Hoa Tiêu Cầu Kinh, ngôi làng cách Sài Gòn chỉ 7 cây số, nhưng nghèo khó, lạc hậu như thuộc về thế kỷ trước. Trong cuốn hồi ký 52 năm theo thầy học đạo của sư cô Chân Không, một trong 6 vị học trò xuất sắc đầu tiên của Thiền sư Thích Nhất Hạnh, có viết: không có trường học cho trẻ con thì mình phải tự đứng lên lập lấy cái trường của chính mình. Mới bước chân vào làng Cầu Kinh, đếm được 77 thiếu nhi từ 5 đến 12 tuổi mà không đứa nào biết đọc, biết viết hết. Chúng tôi áp dụng ngay 3 phương châm thầy dạy là trách nhiệm, tự nguyện và tình thương. Mục đích của trường thanh niên phụng sự xã hội là nhằm đào tạo những người trẻ tuổi có chí hướng phục vụ trong xã hội nông thôn để cải tiến và phát triển xã hội nông thôn còn nghèo khó, lạc hậu, phát triển nông thôn để xây dựng dân chủ và độc lập cho dân tộc Việt Nam. Đó là một chương trình từ thiện, chương trình cách mạng xã hội được dẫn đạo bởi những người thanh niên có thiện chí, có tình thương và có lòng yêu nước, yêu dân tộc Việt Nam. Phương pháp mà Thiền sư Thích Nhất Hạnh viết trong cuốn Chỉ Nam và chương trình của trường thanh niên phụng sự xã hội là: muốn quần chúng nông thôn chấp nhận ngay từ đầu, thì trường thanh niên phụng sự xã hội phải chứng minh là một cơ sở thuần túy xã hội quần chúng, không mang màu sắc chính trị, không nương vào chính trị. Tháng 5 năm 1965, cuốn Chỉ Nam và chương trình của trường thanh niên phụng sự xã hội được ấn hành do Thiền sư Thích Nhất Hạnh sau khi đi viếng thăm kinh nghiệm phát triển nông thôn ở các nước Đông Nam Á soạn thảo. Tháng 9 năm 1965, trường thanh niên phụng sự xã hội mới được chính thức thành lập như một phân khoa của Đại học Vạn Hạnh. Trường mượn tạm chùa Từ Nghiêm để tổ chức khai giảng. Giám đốc điều hành rất trẻ và tận tụy là thầy Thanh Văn, học trò thân tín của thầy Nhất Hạnh. Ban giảng huấn, thầy Nhất Hạnh mời được nhiều giáo sư đã tốt nghiệp ở các đại học Hoa Kỳ như ông Võ Văn Quyết, giáo sư Vương Bển Liêm, chuyên về giáo dục cộng đồng. Thậm chí, thầy Nhất Hạnh mời cả vị linh mục Kitô giáo để hướng dẫn các tác viên biết cách thuyết phục những người Kitô giáo ở nông thôn. Tất cả các giáo sư đều giảng dạy không lương, chỉ với tinh thần thiện nguyện, phụng sự xã hội. Văn phòng và các lớp học đầu của trường thanh niên phụng sự xã hội được đặt tại Ni viện Từ Nghiêm với sự yểm trợ hết lòng của Ni sư Vĩnh Bửu, tức Ni sư Như Huệ, cùng toàn thể ni chúng ở đó. Khóa đầu tiên của trường có tới trên 1.000 thanh niên, thiếu nữ và tăng ni trẻ tuổi ghi tên. Qua thi tuyển tại Huế, Đà Nẵng, Nha Trang, Sài Gòn và Cần Thơ, 300 sinh viên đã được thu nhận. Tất cả đều là sinh viên nội trú. Trường có 3 cư xá cho sinh viên nội trú là chùa Huệ Lâm, số 154 đường Tùng Thiện Vương, quận 8, do sư cô Giác Nhẫn dốc lòng sắm sang để làm cư xá cho ni sinh và nữ sinh viên. Chùa Trúc Lâm ở Gò Vấp được thầy Đồng Bổn trang bị sửa sang thành cư xá cho các học tăng. Cư xá ở đường Trương Minh Giảng dành cho nam sinh viên.
Cư xá này là một dãy nhà dài, nằm trên một khoảng đất rộng, sát cầu Trương Minh Giảng, nay là trường Đại học Sư phạm. Đây là ngôi chùa Trúc Lâm, nơi trú xứ của ba huynh đệ Châu Toàn, Đồng Bổn và Nhất Hạnh. Và khi chúng tôi ở đây cho tới vào giờ phút này, chúng tôi vẫn còn lưu giữ lại một kỷ niệm của Ôn Nhất Hạnh. Đó là ngôi cốc của Ôn vẫn giữ nguyên vị trí cũ và hình dáng cũ, chỉ thay đổi chỗ rèm cửa một tí mà thôi. Khi trở về lần thứ nhất, Ôn Nhất Hạnh cũng đã bước lên phía trên cốc này để nhìn lại những kỷ niệm thân thương của mình. Và Ôn đã có nhiều xúc động ở cái kỷ niệm của thời xa xưa. Tài sản của trường duy nhất là chiếc xe hơi 7 chỗ hiệu Renault, làm phương tiện chở sinh viên đi học. Trước khi trường khai giảng chính thức, thầy Nhất Hạnh có viết một lá thư kêu gọi sự đóng góp hàng tháng của bà con để nuôi sinh viên. Mỗi sinh viên trường thanh niên phụng sự xã hội được cấp 600 đồng mỗi tháng. Bà con từ tiểu thương ở chợ cho đến người trong các hội đoàn, ai không có được trọn vẹn một suất học bổng cho sinh viên thì đóng góp 1/2, 1/4, 1/8, thậm chí 1/20 cũng quý. Tôi thì cũng là cái tuổi tác ngang ngang với quý anh đây. Nhưng mà quý anh đây có một cái may mắn là học trò chính thức của thầy Nhất Hạnh. Còn tôi là cái người học trò mà đứng ở ngoài vỉa hè. Bởi vì lúc bấy giờ là tôi học Đại học Văn Khoa, là với Đại học Sư phạm Sài Gòn. Nhưng mà tôi thấy thầy Nhất Hạnh đó là có nói về vấn đề là thành lập một cái trường thanh niên phụng sự xã hội, mà cái trường đó phải hoạt động từ chính bản thân người Việt chứ không có nhận viện trợ của nước ngoài. Thì tôi rất xúc động. Bởi vì thời đó nếu mà làm công tác xã hội mà nhận viện trợ nước ngoài đó thì thiếu gì người viện trợ. Nhưng mà thầy kêu gọi như vậy đó, thành ra chúng tôi là sinh viên ở bên ngoài tình nguyện để ủng hộ bằng cái phiếu là gửi cho đến chúng tôi hàng tháng. Rồi chúng tôi đăng ký là ủng hộ mỗi tháng bao nhiêu, ủng hộ trong thời gian nào thì chúng tôi làm như vậy. Rồi ngoài ra đó thì chúng tôi đã biết cái trường chúng tôi ủng hộ là do thầy Nhất Hạnh sáng lập ở tại đây. Thành ra do đó khi chúng tôi rảnh rang thì chúng tôi có đến đây chơi. Đó là như vậy. Tôi có cái niềm vui phổ triển bằng cách chia sẻ cho những thí chủ đóng góp học bổng cho thanh niên phụng sự xã hội những công tác mình đang làm. Ví dụ, tôi quyết định sáng nay tôi bỏ 4 tiếng đồng hồ buổi sáng lên chợ Tân Định, thu học bổng của bạn hàng mua bán ở các sạp chợ. Song song với việc dạy sinh vật học ở Đại học Khoa học, nếu tôi nhận dạy toán cho một tư thục thì tôi sẽ được trả 300 đồng mỗi giờ. 4 giờ dạy toán là 1.200 đồng. Số tiền này đủ đóng 2 học bổng trọn tháng cho 2 sinh viên thanh niên phụng sự xã hội. Nhưng tôi chọn mất nguyên 4 tiếng một buổi sáng. 8 người đồng chí hướng phụng sự với mình là quan trọng lắm. Mỗi người chỉ cho 30 đồng, nhưng cho với cả trái tim thương yêu. Tôi là Tâm Hải, Trần Huy Hà là cái khóa 1 của trường thanh niên phụng sự xã hội. Lúc đó là thầy Nhất Hạnh kêu gọi anh em tham gia vấn đề để giúp đỡ chiến tranh Việt Nam đang tàn phá dân tộc quê hương. Cho nên thấy những cái niềm đau đó mà tất cả thanh niên đều tham gia vào cái trường thanh niên phụng sự xã hội do Hòa thượng Thích Nhất Hạnh thiền sư hướng dẫn. Lần đầu tiên tôi đọc cái tập thơ chắp tay nguyện cầu cho bộ cái Trạng Hiện, trong đó có bài thơ Ruộng Đau Chính Khúc và một bài thơ sáng nay vừa thức dậy nghe tin em gục ngã, nhưng trong vườn tối khúc vô tình khóm tường vi vẫn nở thêm một đóa. Tôi vẫn ăn, tôi vẫn ngủ và tôi vẫn thở, nhưng biết bao giờ tôi nói được những điều tôi ước mơ. Vì những cái tâm trạng đó mà chúng tôi thấy
đã làm nên cùng với sư ông để mà giúp đỡ dân tộc Việt Nam thoát khỏi những sự đau khổ đó. Cho nên thôi thúc chúng tôi tham vào con đường thanh niên phụng sự xã hội này để chung tay gánh vác làm công việc giúp đồng bào đang bị chiến tranh tàn phá. Ban đầu thì nhà trường này nghèo lắm, không có tiền đâu, tất cả đều do Phật tử đóng góp, thường là do những cái người hảo tâm, nhưng mà không do của bên này hay bên kia, vì bên nào đụng chạm mệt lắm và sự nghi ngờ, cho nên nhà trường nhờ sự giúp đỡ của Phật tử xung quanh các nơi mà có lòng để thương yêu những cái người Việt Nam đau khổ thì tham gia với chúng tôi để đóng góp công việc xây dựng đất nước quê hương ngày hôm nay. Dạ, tôi là sinh viên khóa 1 của trường Thanh niên Phụng sự xã hội. Cùng với anh này, đây là anh Hải, đây là Hải, hai bên sông biển không? Dạ. Thì tôi đi theo sư ông từ năm 1965. Với cái duyên là vậy, mà tôi là học sinh. Nhưng mà khi sư ông về Huế đó, sư ông có tổ chức buổi nói chuyện với chùa Từ Hiếu, chùa Diệu Đế, để mà trình bày về nguyện vọng của sư ông và nói lên cái đường hướng của Phật giáo, nhất là dành cho những người trẻ. Phật giáo hồi đó tôi biết đi chùa đó, sinh hoạt là nhảy múa ở trong chùa đó. Dạ. Còn ngoài ra thì lý tưởng không có gì hết. Tôi sống trong chiến tranh, nhưng mình rất là thờ ơ về sự chết chóc bên ngoài. Mình biết là khi nào mình có thể nhận được những cái niềm đau như vậy, nhưng mà thường mình không có kế hoạch nào hết, mình không có hướng nào hết đó. Khi mà sư ông nói chuyện thì sư ông đánh đúng cái tâm lý của mình, thì người mà thanh niên nó sống bơ vơ không lý tưởng, mà cần có những cái nơi chỗ để vì thanh niên đó họ được cống hiến, nhất là cống hiến cho dân tộc, làm sao thực hiện được cái lý tưởng, là đem cái sức cái hiểu biết của mình để mà hiến tặng cho bà con, nhất là bà con vùng chiến tranh nghèo khổ. 60 năm trôi qua, Trường Thanh niên Phụng sự xã hội khai giảng và hoạt động từ năm 1965 đến năm 1975. Chỉ có 10 năm, nhưng đã có 4 khóa học với hơn 500 sinh viên. Đường lối và phương pháp của phong trào thanh niên phụng sự xã hội là chấm dứt mê tín dị đoan, là khuyến khích người dân tự tín tự lực, không thụ động, không mặc cảm và không chờ ân huệ ban phát. Tự làm cách mạng đứng lên chống nghèo đói, bệnh tật, chống ngu dốt và vô tổ chức. Chất liệu mà các tác viên thanh niên phụng sự xã hội phải có đó là bi, trí, dũng, là tình thương, là trách nhiệm, là tự nguyện. Điều đó thể hiện rõ qua logo của trường. 60 năm trôi qua, biển đời đã qua bao nhiêu bão tố, nay người còn kẻ mất. Những tác viên thanh niên phụng sự xã hội trẻ trung, đầy nhiệt huyết của mấy chục năm trước còn lại. Họ gặp nhau mừng tuổi, tình yêu thương vẫn còn tràn đầy để ngồi lại, ôm nhau, kể cho nhau kỷ niệm của những thời trai trẻ, hào hùng, sống trong lý tưởng trách nhiệm và tình yêu thương quê hương đất nước. Dạ, đây có 4 khóa đầy đủ hết. Dạ. Đây khóa 1 đây thì anh Sanh, khóa 1 chú Đính và cô Quang, 3 người khóa 1. Là từ 60 năm cuộc đời đúng y thế. Khóa 2 là có chú Minh. Hiện có chú Minh là 56 năm. Đó, khóa 3 tôi với chị Tiến là 55 năm, không 54 năm. Và đây khóa 4 là hai người đây là 52 năm. 4 khóa, 4 trường. Rồi 4 khóa có đủ đầy đủ. 4 khóa đầy đủ đó. Chương trình mình học ấy, của trường Thanh niên Phụng sự xã hội là học những cái gì? Học về giáo dục này, tức học về sư phạm này, học về nông nghiệp này, chăn nuôi này, rồi về y tế, tất cả mọi ngành có cái gì mà ở nông thôn cần là mình phải học. Học là học cùng tổng quát thôi, chứ không phải là học chi tiết, không phải là chuyên sâu, nhưng mà để mình làm một cái móc nối giữa người nông dân, giữa bà con ở miền quê với những cái vị mà có chuyên môn, mình giữ vai trò đến giữa cái tác viên mà để mình cứ dạy cái phát triển
tôi xin bổ túc thế này là cái giáo dục của mình nó là đa dạng lắm, vì nó có cái bốn cái lĩnh vực chính là kinh tế, y tế, giáo dục và tổ chức, nằm trong cái 4 lĩnh vực đó là chính. Là từ trong đó mà mình là phổ biến ra tất cả những cái ngành khác. Thí dụ như là tổ chức như thế nào, rồi kinh tế thế nào, y tế thế nào. Nó nhiều môn, nhưng mà cuối cùng lại chúng ta làm trong cái vấn đề là 4 môn đó là y tế, kinh tế, giáo dục và tổ chức. 4 cái môn. Hồi đó thầy nuôi anh chị em tụi tôi bằng lý tưởng, nên tuy nghèo cự mà ai cũng vui, cũng hạnh phúc. Thỉnh thoảng thầy mời nhạc sĩ Phạm Thế Mỹ vào hát với anh em sinh viên tụi tôi. Nhạc sĩ Phạm Duy vào trường hát 10 bài tân ca, tuyệt vời lắm. Có thể trường Thanh niên Phụng sự xã hội là nguồn cảm hứng cho Phạm Duy sáng tác bài Kẻ thù ta không phải con người, thơ của thầy. Kẻ ta đâu có phải là người giết người, thì ta ở với ai? Kẻ thù ta tên nó là gian ác, kẻ thù ta tên nó là vô lương, tên nó là hận căm, tên nó là hận thù, tên nó là một nụ ma. Thế thì kẻ thù ta đâu có phải là người giết người đi, thì ta ở với ai? Kẻ thù ta mang áo màu chủ nghĩa, kẻ thù ta mang lá bài tự do, mang cái vỏ thật to, mang cái rổ danh từ, mang cái mộng chia rẽ chúng ta. Thế thì kẻ thù ta đâu có phải là người giết người đi, thì ta ở với ai? Người ơi thương xót người nhỏ bé, người ơi thương xót người ngây thơ, thương xót người bị mua, thương xót người bị lừa, thương xót người thương xót ta. Thế thì kẻ thù ta đâu có ở người ngoài, nó nằm đây ở mỗi ai. Kẻ thù ta tên nó là phù khống, kẻ thù ta tên nó là vô minh, tên nó là lòng tham,